Thanh Tài sinh ra và lớn lên ở Nghi Xuân, Hà Tĩnh, quê hương của đại thi hào Nguyễn Du, nơi có làng Cổ Đàm, vốn được xem là đất tổ của ca trù. Ngày hôm nay, trên sân khấu Sao Mai, Thanh Tài sẽ thể hiện hai ca khúc Nhớ Về Quê Mẹ và Lội Dòng Sông Quê như một lời tri ân sâu sắc dành tặng miền quê yêu thương của mình.